Xin chào mọi người. Bên này là chiều Chủ nhật 28 tháng 11 2021. Tôi sẽ kể chuyện về ông Địa. Giống như là bề trên sắp đặt rồi. Nó là những chuyện tâm linh đối với mình thì mình kể cho mọi người nghe. Tôi thì làm gì cũng phải có bằng chứng á, tôi mới chấp nhận. Chứ còn mà không có nghe người này nói, người kia nói, nghe chỉ để đó thôi. Còn mình trải nghiệm thì mình chứng được, mình biết được, thì mình mới có những cái kết luận đúng đắn được. Còn tôi không bao giờ tôi nghe ai nói mà để tôi kết luận đâu. Kể cả ông Phật ông nói gì tôi cũng không có đồng ý. Trừ khi mà tôi đi chứng thực lời nói đó đã là sự thật thì tôi mới tin được. Tất nhiên là có những cái yếu tố tâm linh thì mình phải dùng tâm linh để mình tìm hiểu, để mình chứng thực. Chứ còn nó mà tâm linh mà chúng ta muốn nhìn thấy bằng mắt, tai nghe mắt thấy thì chúng ta rất là khó để vấn đề chứng minh. Nó ở đây là tôi chứng minh được cái vấn đề mà thần thông và cái cõi âm. Thì cái từ lúc nhỏ cỡ không phải nhỏ lắm, cỡ lớp 7 lớp 8 rồi đó, thì mình cứ nhìn lên bầu trời, mình thích những cái vì sao, và trong sâu thẳm nó là cái gì, bao nhiêu ngôi sao trên bầu trời. Ở vào những lúc mùa hè anh nhìn lên bầu trời đếm sao đếm lộn tới lộn lui được nhiêu ngôi đâu. Rồi nhìn xung quanh, rồi nhìn vào xã hội, loài người và bản thân mình. Thì cho đến cấp 3 thì mình tự hỏi rằng là gì? Con người đến từ đâu? Đang chạy xe đạp về tự động trong đầu nó lóe ra suy nghĩ như vậy. Con người chúng ta đến từ đâu? Và ai là mình? Bây giờ mình nói cái tay này là của mình, vậy mình ở đâu? Mình nói cái chân này là của mình ở đâu? Mắt mũi họng là mình, là của mình. Cái tai của tôi, mũi của tôi, miệng của tôi. Vậy tôi là ai, tôi ở đâu? Cứ đặt một câu hỏi đó hoài thôi. Rồi con người ở từ đâu đến? Rồi có linh hồn hay không? Có hồn ma hay không? Có linh hồn hay không? Và tại sao cũng là một thể xác đó mà những người sống cựa quậy được, còn những người chết người ta không cựa quậy được? Rồi từ từ phân rã. Thì mình hỏi được những câu hỏi đó là hay lắm rồi đó. Rồi mình mới suy nghĩ rằng là gì? Nhờ có linh hồn mà cái thân xác này nó mới vận động được. Gọi là cái hồn có phách ấy, nó mới vận động được. Nó mới thực hiện cái sự sống được. Nhưng mà mình chỉ chứng thực trên lý thuyết thôi, mình chỉ hiểu trên lý thuyết thôi. Còn mình không có biết được cái hồn ma nó có hay không. Tại mình có thấy ma đâu mình biết, mình nghe kể chuyện ma không. Hồi đó mình cũng sợ ma lắm. Mà ngày xưa đâu có điện đâu. Người lớn ngồi tụm 5 tụm 7 lại đốt đèn dầu lên rồi kể chuyện ma. Con nít thì ngồi xung quanh nằm hóng. Mà đèn dầu nó lay lắc cái giờ mặt ông nào cũng nói giống như ma vậy. Câu chuyện kể càng rùng rợn. Thì rõ ràng bản thân họ thấy và người khác kể lại cho họ và họ kể lại cho mình. Nhưng mà liệu có thật hay không? Liệu nó có thế giới tâm linh hay không? Đặt câu hỏi bự vậy. Rồi sau đó lớn chút mình hỏi kỹ càng thêm nữa là cái thế giới này, vũ trụ này, vạn vật, tất cả từ đâu mà ra. Khi đi học á thì
không ai nói gì đâu. Thì ở trong trường đại học thì người ta cũng có những môn về triết học, thì người ta nói đạo này, nói về chuyện này, đạo kia, có cái tư tưởng như thế kia. Nhưng mà đạo Phật là một đạo lớn mà không thấy nói cái nguồn gốc của vũ trụ đâu ra hết, không thấy nói nguồn gốc của nhân sinh. Sau này mình đọc thì mình mới biết rằng là Đức Phật né, Đức Phật không có nói, Đức Phật không có nói rằng là vũ trụ vật chất rồi nhân sinh ở đâu mà ra, tự nhiên có trái đất, rồi tự nhiên có các vì sao, tự nhiên có vũ trụ, thiên hà, mặt trời, mặt trăng, rồi sinh vật này sinh vật kia, núi biển. Đức Phật là né hết á. Một đệ tử bên Bà La Môn họ hỏi con người đến từ đâu, sinh ra như thế nào, nguồn gốc. Đức Phật làm lơ, không trả lời. Rồi như là có một thanh niên hay đệ tử gì đó hỏi Ngài, thì Ngài lẩn tránh. Ngài nói con người bây giờ á là giống như là cái người bị trúng mũi tên. Bị trúng mũi tên á, rồi thì phải lo mau chóng lên công việc cấp bách nhất bây giờ là phải lo coi mũi tên nó có độc hay không, rồi cứu như thế nào, sơ cứu rồi cấp cứu. Chứ ở đó mà hỏi mũi tên này từ đâu ra, là bằng cái gì? Không được. Đức Phật né như vậy. Đạo Phật đạo lớn mà ông Phật ông né gì, ông không trả lời rồi biết hỏi ai. Rồi bên đạo Thiên Chúa và hệ thống đạo Thiên Chúa nói là do là gì? Tất cả đều do ông Thượng Đế ông tạo lập ra hết. Họ nói kệ họ, tôi cũng không tin. Tại đâu có gì chứng thực đâu, sao tin. Rồi đã gì có nhiều ông thì phản bác cái chuyện đó, nói rằng là gì? Bây giờ ông Thượng Đế ông tạo ra vũ trụ đúng không? Nhưng mà nhìn trong vũ trụ đâu có chỗ nào để cho ông đứng đâu. Ý là nó phải có cái nền trước cho ông đứng. Cái câu hỏi đó là câu hỏi ngu. Đã gọi Thượng Đế cần chi phải đứng chỗ nào? Ta có thần thông, ta muốn làm sao ta làm chứ. Đặt ra những câu hỏi đó là những câu hỏi ngu, ngốc. Rồi sau đó là mình nghiên cứu ha. Mình đặt ra một câu hỏi rằng là gì? Ông Phật ông không trả lời thì sẽ có nguyên nhân. Đức Phật nói với đệ tử rằng là gì? Loài người và chúng sinh có nguồn gốc từ vô thủy. Bắt đầu từ cái nơi mà không có đầu mối. Vô thủy, không có đầu. Vô thủy, vô thủy vô chung, không có đầu mối. Và cũng không kết thúc. Và cũng không kết thúc, tôi nói thêm thôi chứ cũng không biết nữa Phật nói câu đó hay không. Thì bắt đầu mình mới nghiên cứu. Nãy giờ chưa vô chuyện ông Địa không? Nói dài dòng ha. Nãy giờ có nhiều người nóng rồi á. Kệ nóng luôn. Thì trong đầu mình á mới đưa ra các cái phương pháp để mình nghiên cứu các cái đường đi. Mình nói ra gì? Nếu thật sự là do ông Phật, nếu thật sự do ông Thượng Đế ông tạo ra tất cả, thì chắc chắn là ông Thượng Đế có thần thông. Và xung quanh chúng ta sẽ có những cái cõi vô hình mà chúng ta không thấy được. Sẽ có những cõi vô hình chúng ta không thấy được. Mà những cõi vô hình đó chắc chắn là do ông Thượng Đế ông quản lý. Ông tạo lập và ông quản lý những cõi đó luôn. Và ông từ ở trong cõi vô hình đó mà ông chi phối chúng ta. Ông chi phối chúng ta. Mà tôi không biết là chi phối kiểu gì, lý do gì để chi phối, không biết tại sao để chi phối. Mình cứ đặt ra các giả thuyết như vậy. Nhưng mà mình nói thêm là ông Thượng Đế bây giờ ông xa quá. Nếu thật sự có ông xa quá. Ông xa quá thì sao mình biết được? Thì mình mới tiếp tục mình suy nghĩ tiếp. Chắc chắn là phải có cái cõi vô hình. Nếu có Thượng Đế thì sẽ có những cõi vô hình.
mà có cõi vô hình thì chắc chắn sẽ có những cái nhân vật vô hình. Sẽ có những nhân vật vô hình và sẽ có thần thông. Bình thường chúng ta thấy muốn tác động lên cái vật gì đó thì chúng ta phải dùng tay hay cái lực đẩy gió gì nó làm, hay là những cái chuyện lạ nào đó, đều có cơ sở khoa học, khoa học biện chứng để mình thấy. Còn nếu thật sự rằng là có cái thế giới vô hình thì chắc chắn những nhân vật đó sẽ có sự tác động đối với mình. Và tôi chờ thì tôi cũng gặp nhiều trường hợp mà mình cũng không có tin. Ví dụ tôi gặp trường hợp ngày xưa ở nhà, sau lưng nhà có hai vợ chồng ông kia, ông tới ông ở nhờ, ông có cái nhà sau đất, ông ở nhờ. Thì một hôm cái bà vợ bị tối đi ra sau hè đi tè, cái tè sao bị ma nó nhập vô à. Tè không khép nép hay sao bị ma nó nhập, ma đàn ông nó nhập vô thì bà đi vô giường á, ông chồng bự lắm kêu mày leo xuống giường, ý là nam với nam ngủ chung được. Xong bà nhỏ xíu bà lôi ông xuống giường luôn, là con ma nó lôi ông xuống giường, ông bự lắm. Rồi sau này mà cái đó là không phải ma đâu, thuộc dạng quỷ nó nhập. Thấy con cặp mắt của bà nó đỏ lên và nó láo lia vậy. Rồi sau đó là ông thầy ông xuống giải, ông giải thì hết, mà cũng bầm dập lắm. Đó, mình chỉ biết như vậy, mình chỉ thấy qua cái hình tượng thay đổi của cái người bị nhập thôi, chứ mình đâu có biết là đôi lúc bà bị tâm lý gì sao mình biết được. Thì nó cũng chưa có phải là thuyết phục. Rồi sau đó là mình đi, hồi đó tôi cũng đi học ở ngoài Phan Rang nữa, thì tôi cũng thấy một vài trường hợp nhập về con cháu. Chuyện của người ta mình không nói, người ta nhận biết con cháu hết. Rồi khi tôi học đại học ở Phan Rang và Nha Trang á, cũng vậy, có những trường hợp mà giải bùa, giải vong á, vong nó nhập vô. Con nhỏ kia đi tắm biển, nó bị sao, nó bị nhập vô mấy năm. Cái bữa đó tôi đi đạp xe đạp lơn tơn, tôi thấy có ông thầy chùa, ông đi vòng vòng gõ mỏ ở xung quanh cái người đó đó. Thì mới hỏi người nhà, thì người nhà mới nói rằng tôi không hỏi người nhà, tôi đứng tôi dòm thôi. Thì ông thầy ông làm sao ông hỏi được. Ông thầy ông cũng trẻ lắm, ông không lớn tuổi đâu, lúc đó ông tầm 20 mấy à. Ông hỏi là tại sao, là ngươi là ai, bạn là ai, anh là ai, vậy tại sao anh lại nhập vô người ta như vậy. Thì cái người này mới nói rằng gì, tôi là bị chết đuối ở biển á, nhưng mà tôi thấy con nhỏ đi tắm biển nó đẹp quá, tôi mới thích nó, tôi mới chọn nó, tôi mới nhập vào nó, nhập vào mấy năm nay. Thích nó là sống một thời gian là bắt nó đi luôn á. Thứ nhất. Cái thứ hai là gì, mình đừng nhập vô người ta. Nó được nhập vô người ta thì nó được lên bờ sướng á, đâu ở dưới biển đó lạnh lẽo nữa. Rồi sau đó ông thầy ông nói là thôi tha cho người ta đi, bây giờ cần gì thì gia đình cúng. Rồi thì người đó cũng chịu tha, người nam đó cũng chịu tha. Rồi xuất hồn đi, rồi gia đình cúng. Rồi người nhà nói với tôi là gì, ông thầy này á, ông thầy thứ mấy rồi đó, ông thầy này ông trẻ nhưng mà ông làm được, còn mấy người kia sao làm không được, không hiểu làm sao nữa. Thì tôi thấy thì tôi cũng để vậy thôi, nó không có đủ duyên, nó không có đủ cái tác động tới cái trí của mình để mình công nhận được có cái cõi vô hình và những nhân vật vô hình. Rồi sau đó là khi mà tôi đi làm thì tôi gặp những cái chuyện mà thầy bói nói đúng quá.
cái chuyện của gia đình mình hay là cái chuyện của người khác mà tự nhiên họ biết, thì bởi vì nó đặt một câu hỏi rất lớn, tại sao họ biết mới hay chứ. Chắc chắn là phải có những nhân vật siêu nhiên rồi, không phải là những người bình thường thì họ mới biết như vậy. Mà cái người mà coi là điện ở trên về, cái người khác nhập vào. Thì có một lần tôi với bà chị đó, không phải chị Út đâu, tôi nghiên cứu ở nhiều nơi lắm, không phải chị Út đâu. Tôi là bà chị đó đi cúng cho một cái đầm tôm, cái trại tôm, tôm giống á. Mình chỉ là người chở đi thôi chứ giúp đỡ người ta thôi. Thì cái bữa đó bà cúng ở ngoài xong á, bà đi sang bà thấy cái chỗ tôm nó cũng hơi lạ lạ, sao bà đi với dòm. Cái bà đi bà tự nhiên bà dòm xuống dưới. Bà không phải vậy, bà dòm xuống dưới. Bà nói trời muốn gì từ từ nói, cho tự nhiên làm sáng quắc ớn này. Là bà dòm xuống đó, là bà vô tình bà thấy ông địa ông dùng thần thông, ông làm sao làm sáng quắc luôn để cho bà thấy mà hết hồn. Đã hết hồn. Thì những người đó con mắt người ta thấy được, tôi thì không có thấy. Lúc đó thì tôi hơi tin, tại bà này bà cũng ngu ngơ khờ khờ lắm, bà đi vòng bà dòm. Tự nhiên ánh sáng nó lóa từ dưới lóa lên, là ông địa ông làm. Thì lúc đó mình cũng đã tin rồi. Nhưng mà thật sự người ta cũng chưa tác động tới mình thì cũng chưa tin lắm. Ông địa ông nói với bà là sao không chào hỏi gì hết vậy. Ông làm chá lum cái vô đất người ta cúng mà không chào hỏi. Lúc đó là chưa cúng đâu, mới đi vòng coi thử nhà có âm binh gì nhầm vòng đó không thôi, mới đi vòng. Bà đi bà dòm ở trên không à, bà không chịu dòm dưới chân bà. Ông làm một phát sáng quắc lên vậy đó. Đó là cái chuyện thứ nhất của ông địa. Còn cái chuyện thứ hai là nhà tôi có một chỗ bên kia có một cái tiệm. Nhỏ em tôi lúc đó nó làm tiệm uống tóc. Trưa tôi lên đó tôi ngủ trưa, ở nhà ồn, tôi lên đó tôi ngủ trưa không à. Thì mà cái cửa sắt á kéo vô thì đôi lúc cái nhập vô cái ổ khóa, nó nhập vô, nó móc vô gì nè, móc không được. Là lúc đó là thờ ông địa. Tôi nhập hoài nhập miết không được, khi ngủ xong tôi đi về nhập vô hoài, nhập vô miết không được, để đóng cửa đi về không được. Xong tôi dòm vô trong, tôi thấy ông địa ngồi sát bên á. Cái tượng ổng chứ không phải ổng, tôi không thấy ổng đâu. Cái ông địa ông thần tài, giúp đi con đóng cái cửa coi. Rồi xong tôi đóng là cái cọp, tự nhiên nó móc vô ngon lành. Rồi xong đi về, qua ngày mai lại lên ngủ tiếp, thì lại có hiện tượng cái gì nữa, tới 3-4 lần cái gì á. Thì nói ổng thì ông cho cụp vô, còn không nói ổng là ổng phá sao đẩy cỡ nào nó cũng không dính vô hết. Mà nói ổng một tiếng là cụp vô. Bây giờ thì tôi mới nghĩ lại, đó là chuyện của bề trên người ta sắp đặt để cho mình nhận thấy rõ từ từ là có sự tác động của cái cõi vô hình. Rồi khi tôi làm ở dưới Sóc Trăng á, thì mình cũng vô đốt nhang cho ổng ở nhà kể vậy. Khi tôi làm dưới Sóc Trăng á, thì cái lúc đó là tôi đã được khai mở cái tâm trí rồi, đã biết sứ mệnh của mình rồi. Thì Phật bà mới kêu là gì, đưa ông địa về thờ. Phật bà hay ai ta, nó kêu đưa ông địa về thờ. Thì tôi đi lúc đó mình cũng chẳng biết mình lớn hay nhỏ nữa. Như thế nào đi thỉnh ông địa về thờ. Thì tôi đi thỉnh ông địa, ông thần tài, đi vô mua. Thì trên quá trình đi á, khi tôi mua ông địa ông thần tài về, trên quãng đường đi về tới nhà, tới nơi chỗ mà
chỗ ở, chỗ trọ. Thì hai ổng cứ nhúng lên cái vai, nhúng rồi tưng vậy, nhúng rồi trời cái gì cũng từ từ á. Rồi rõ ràng họ nhúng vậy, nhúng về khi mà nhúng tới nhà luôn à. Khi mà để hai ông vô, để chỗ cái bàn á, làm chỗ nhỏ để cái bàn lư nhang, bỏ hai ông vô, vừa thả xuống một cái rồi cắm nhang cái là hết nhúng, nhãn nó ngồi luôn. Bởi vì chúng ta mới nói ông thần tài ông thổ địa là có thiệt à, đâu phải có láo đâu có thiệt. Thì lúc đó mới tin. Tại vì sao họ tác động trực tiếp vô mình luôn thì mình biết. Rồi có những lúc mình thấy họ cười là không phải thấy bằng mắt này nè. Giống chúng ta coi cái phim 3D chẳng hạn đây, cái cảnh 3D chúng ta đeo kính vô nó hiện lên đấy. Có những lúc chúng ta thấy ông Địa ông cười như vậy, tôi thấy ông Địa ông cười cái kiểu đó, ông cười ra vậy, chứ không phải thấy bằng mắt. Thường đâu cũng thấy nhưng không phải thấy bằng mắt. Nó cái ngộ vậy đó. Không biết mọi người có giống như những người hoang tưởng mà họ thấy vậy, cũng không biết giải thích làm sao nữa. Rồi thì thờ đó xong thì lúc đó mình cũng buồn, chẳng có gì vui hết á. Buồn bề trên người ta không muốn mình đi làm nữa, muốn phá mình làm, kiếm tiền không được gì hết á, bị người ta nợ lương, cũng buồn lắm. Cho nên có hai ổng làm bạn mà cái tôi là kỵ cái mùi khói thuốc lá, mà hai ổng hút là tôi không có kỵ. Hay chỗ đó đó, có nghĩa là để cái lư, cái chén lên, cái điếu thuốc á, mình đốt điếu thuốc xong bắt đầu mình cắm vô cái cây nhang á, cái chân nhang, cái tâm nhang á, mình cắm vô. Rõ ràng mình thấy cái tàn thuốc á, cái đốm thuốc nó sáng lên, giống như cái người đang kéo cái điếu thuốc vậy, sáng lên để từ từ nhìn thấy sáng lên. Đốt cho ông thần tài, ông thổ địa, đốt cho hai ông hút phòng mỏ luôn, mua thuốc rẻ cho hút nữa. Thì từ đó mình mới thấy rõ ràng là người ta có hút thiệt mà. Cứ tưởng là mấy người kia cúng ở ngoài đường cúng chơi thôi, cúng giống như cúng bánh thôi, là ai ăn hay không ăn mình không có biết. Giống như cúng trái cây vậy, mình cúng lên bàn thờ có ăn hay không mình cũng không có thấy, mà rõ ràng cái điếu thuốc là mình thấy người ta kéo, rõ ràng kéo sáng lên vậy. Nhưng mà nếu như mà chúng ta cúng cô bác ở ngoài á, cô hồn các bác ở ngoài á, họ cũng hút thuốc nữa, cho nên là chúng ta đốt, chúng ta cắm, họ cũng hút y chang vậy, họ cũng hút y chang vậy. Nhưng mà có ngộ là chỗ là khi ông Địa ông muốn nói cái gì với mình á, hay ông thần tài ông muốn nói cái gì với mình á, thì ông đang hút nửa chừng thì ông dập tắt cái điếu thuốc đó, không hút hết điếu đâu, đang hút nửa chừng thì dập tắt. Tại lúc đó mình biết là ông muốn nói chuyện gì với mình. Tôi đâu thấy ông đâu, thỉnh thoảng thấy ông cười hay thấy cái kiểu không thấy ông ngồi trình hình vô đó, mà thấy trong đầu ông hiện, trong đầu mình hiện ông ra, hiện hình ổng ra. Ông thần tài ít thấy lắm, mà thấy anh Địa không à. Mà ông Địa ổng không có phải ông cầm cái quạt đâu mọi người, không phải cầm cái quạt. Tôi thấy khi đi làm ông cầm cái cây gì giống cây quyền trượng á, cầm cây đó đó, chứ không phải cây quạt. Có một hôm Phật bà mới sai tôi với lại ổng với ông thần tài đi tới thử thách cái nhà của ông chú kia, ông chú Tuấn. Mà lúc đó tôi làm bên tôm mà, thì mình cũng kim bán thuốc tôm nữa, thuốc trị bệnh, thuốc bổ dưỡng. Lúc đó tôm ổng bị bệnh thì mình vô mình nói, mình cũng thật thà lắm, mình không biết là mình đi thử thách người ta đâu. Một cái Phật bà trên trời, bà suối, đệ tử bà thì đông lắm, nhưng mà bà suối, bà kêu là vậy như tới nhà ông đó có tôm chết thì cứu có gì bà giúp, có ông thần tài thổ địa giúp để cho tôm nó hết bệnh. Nhưng mà ở dưới là người âm người ta phá nhiều lắm, cho nên tôm nó nhớt.
thì vô đó chỉ còn đọc câu thần chú dược sư lưu ly thôi là được. Tôi cũng vô làm y chang vậy đó. Ông cũng đồng ý mua thuốc của mình, mua có 2 triệu tiền thuốc đó. Ông cũng đồng ý mua, mà lúc đó không có bà vợ. Mình cũng thiệt tâm, mình tin Phật bà nói mình tin. Tại lúc đó mình tin đó là Phật bà chứ không phải là ma gì nữa đâu. Tại xưa nay mình làm việc gì nó cũng có bằng chứng rõ ràng hết. Mình không phải là, mình không nghĩ đó là ma đâu, chắc chắn. Thì mình cũng đi tới đó, mình cứu. Ngày đầu tiên, 2 ngày đầu tiên thì tôm hình như nó không có chết nữa. Tới ngày thứ 3 tôi đi tới lại thì trời, nó chết ráo. Bà vợ bà giận. Bà giận ông chồng sao mà ngu. Nhưng mà không nói. Nhưng mà tự động lúc đó tôi đọc được ý nghĩ của hai người ở đầu hết. Ông chồng thì ổng hiền khô, ổng cười xòa. Lúc đó thì tôi mới thấy bà vợ. Thì lúc đó là giống ông Địa, ông khèo tôi, ông chỉ. Ông chỉ vô trong cái nhà, nhìn thấy là nhà đã thờ Phật. Thờ Phật bà Quan Âm. Bà suối ẩu đó. Lúc đó tôi thấy, tự nhiên tôi biết là lúc đó là mình bị bề trên gạt rồi. Nhưng mà bà vợ lúc đó cái mặt hầm lên. Là biết là đưa tôi đi vô đó để thử thách. Mình bị chịu oan nhiều lắm. Thử thách. Thì bà vợ bà nói bà muốn tính tiền cho xong rồi để cho tôi đi cho rồi đi. Rồi thôi tôi cũng tính tiền. Tôi nói dạ 2 triệu. Rồi tôi lấy tiền tôi đi. Nhưng mà khi tôi đi lòng tôi nó rây rứt lắm. Tại sao mình lại bị vô cái thế bị bề trên gạt. Nhưng mà khi tôi đi ra khỏi cổng, tôi chạy chừng 1 cây số thì tôi biết đó là mình bị thử thách. Bản thân mình bị thử thách, mà cái gia đình đó cũng bị thử thách nữa. Cái bà vợ, ông chồng thì hiền khô dễ thương lắm, nhưng mà bà vợ là người có trí thức nha. Bà thờ Phật bà Quan Âm mà nhìn rất là phúc hậu. Đáng lẽ như người khác là chắc chửi bới gì rồi. Không, bà chỉ sụ cái mặt xuống thôi. Bà làm mặt bà một mâm thôi là bà kìm được cái tánh của bà. Cũng trả tiền cho tôi, trả cho xong. Đó là bị thử thách. Chắc chắn hai người này sẽ có kết quả tốt đẹp về sau này. Tại con người hai người này phúc hậu lắm. Tôi nhớ ông đó tên Tuấn mà ở huyện Trần Đề. Tôi cũng không biết là bên khu vực đó nó tên gì nữa. Tại cái huyện Trần Đề, khu vực nuôi tôm á. Lúc đó bị thử thách. Thì giống như gia đình đó, vợ chồng đã được thử thách qua rồi đó. Nếu bà vợ bà kêu ông tin tầm bậy xà lơ không, bắt đầu là chửi tôi luôn á, là lúc đó là chắc là bị Phật bà quở rồi. Không, tôi thấy bà vợ mặt rất là phúc hậu, rất là dễ thương. Nếu mà không có thử thách gì đó chắc tôi đến nhà đó tôi chơi thường xuyên Tại mình hay thích giao du với những người có cái tâm phúc hậu như vậy. Rồi tôi đi. Ông Địa làm xôm lắm. Tôi đọc thần chú thì ổng xuống, ông lấy cây ông quơ một phát. Thì không biết sao nó, mấy con tôm nó trong 1-2 ngày nó không có chết đâu. Tới ngày thứ 3 làm sao nó chết rủi. Nó chết nhiều lắm, 1 hay 2 ao vậy đó. Lúc đó ông thần tài ông đi theo, ông thần tài không làm gì hết á. Rồi có những lúc có những cái dòng bám theo tôi nè. Ông Địa ông lấy cây ông khèo đi hết. Giống như họ thấy mình có cái gì đó muốn giúp họ, có khả năng giúp họ, họ bám. Ông cầm cái cây của ông á, giống như cây quyền trượng, ông khèo. Không phải cầm cây quạt đâu, tôi thấy không phải cầm cây quạt. Cái cây á, không phải là cái cây quạt. Tùng tắc tùng, không có đó. Không phải mỗi lần mà thấy ông Địa vậy đâu. Rồi ổng thì thích ăn thịt luộc.
Có một bữa tôi có ông anh trong đó, ổng quen với lại bà, cũng là một bà cư sĩ tại gia thôi, mà người ta gọi là bà sư cô, bà lớn rồi, cũng 60 mấy gần 70 rồi. Mà bà cứ đi vòng. Bà nói nhiều lắm. Tôi nghĩ chắc mình độ được cho bà này, nhưng mà bà bị nặng không độ được. Bà cứ tới thường xuyên gì đó, và mình tìm cách để mình độ cho bà, độ không được. Cái bữa đó lòng mình thì muốn không còn giao du với bà nữa, mình muốn thanh tịnh. Mà bà có cái hay là đi đâu cũng có người chở đó. Bà đi dọc đường gì mà mấy ông xe ôm hay mấy người bình thường á, nam nhân hay là nữ nhân vậy, thấy thương bà là chở bà đi. Chở bà đi tới ngay chỗ bà cần đến, người ta thương bà vậy đó. Thì có bữa đó tôi muốn thảnh thơi, tôi mặc bộ đồ lam á, bộ đồ lam của Phật tử á, tôi mặc ở Sóc Trăng nha mọi người, ở Sóc Trăng. Lúc đó tôi ở Hiệp Hội Tôm Mỹ Thanh á, cũng buồn ha, chỗ đó ít nhà lắm. Thì tôi thấy ông đó đang ngồi, tôi thấy ông đó ông chở bả chạy tới, chở đằng cổng, từ đằng cổng vô chỗ tôi là cũng là hơn 100 thước. Cái tôi kêu ông đi, ông làm sao cho bả đi giùm tôi. Cái xong tôi thấy ông Địa, ông hiện trong đầu á, ông hiện cái hình ảnh trong đầu ông. Bây giờ phối hợp thôi, ý là phối hợp. Mà nói phối hợp gì ta, ông cho tôi cái hình ảnh sực nhớ lại trong phim của Châu Tinh Trì á, là giả bề trên. Đó, tôi đang ngồi gì thì ông Địa ông chọt, ông chọt vô cái tay tôi, ông kêu gì đó, tôi kêu giả đúng không, rồi được. Giống như phối hợp mà chẳng biết ông phối hợp kiểu gì nữa. Rồi tôi ngồi thẳng lên, cái mặt nghiêm nghị lắm. Hai người kia chạy tới, thắng xe cái két, bà vừa chạy tới, bà mô Phật chào thầy. Tôi gì đâu, cứ mô Phật chào thầy. Bắt đầu tôi mới chửi, tôi kêu nữ này, tu không là tu, đi khắp cùng đường ngõ chợ, đi như vậy sao mà tu được, hãy đi về đi, đừng có nói nhiều nữa, và đừng có tới đây nữa, để cho người ta nghỉ ngơi. Ông này ông lớn lắm đó, chứ không phải nhỏ đâu. Tôi nói gì xong nghiêm mặt, xong tôi tỉnh lại, giả bộ bình tĩnh lại, tỉnh lại coi như không có chuyện gì hết. Tôi kêu, ủa cô mới tới hả, cô tới hôm nào với cô? Trời ơi, vô đây chơi. Xong mới đứng sượng trong mấy giờ. Tôi nói hồi nãy có ai về á chú à? Kêu thầy giờ đã kêu chú. Hồi nãy có ai về chú à? Ủa có ai đâu, nãy giờ con ngồi đây chơi mà ai đâu, mà cô tới hôm nào vậy? Rồi cái ông mà chở tới, ông cũng sững người. Ông nói chứ hồi nãy đúng là có người về á. Hồi nãy tôi thấy cái mặt của chú nó đỏ lên như vậy, rồi tự nhiên giờ hết à. Sao ông đó lật đật ông chở bà chạy rồi, bị đuổi mà lật đật chở bà đó chạy về. Từ đó về sau là khỏi đến nữa luôn, bà khỏi đến nữa luôn. Tưởng ông Địa ông phối hợp như thế nào, tôi thì diễn, còn ông làm cho mặt tôi nó đỏ lên. Hay cái chỗ đó đó, ông làm cho cái mặt tôi nó đỏ lên thì người ta mới tin. Ông Địa ông thích ăn thịt luộc nha mọi người. Ông thích ăn thịt luộc. Mà trong đầu tôi cũng có suy nghĩ rằng gì, ông Địa với ông Thần Tài có nhiều ông không ta, hay là chỉ có hai ông đó không? Tới bây giờ tôi cũng không có câu trả lời đó luôn. Nhưng mà như gì mọi người, để cho mọi người tự hỏi ha. Cho đến tôi đi về đây là khoảng cũng 1 năm sau á. Cỡ 1 năm sau á. Khi tôi đi về đây là tôi đem hai cái tượng của hai ổng về cho bà Út bà thờ.
cho bà chị trong đó bà thờ. Cách nhà tôi cũng 30 cây chứ mấy, để thờ. Nhưng mà sau đó cỡ 1 năm hay là hơn á, thì lúc đó tôi đi ra Phan Rang có chuyện gì không biết, mình thấy đi ra ngoài phố thị để mình mua đồ mà. Và lúc đó bà chị Út bà cũng đi cúng ở ngoài đó, làm thầy cúng cho người ta. Thì cái lúc mà đi tới cái đoạn mà mượn xác đó nha, thì mình cũng ngồi sát bên, mình giúp cho bả. Tại người nhà ít có khi hiểu lắm, có người nào hiểu thì đỡ cho bả hơn, khỏi cần giải thích dài dòng. Thì gặp người nhà của bả về, của người ta về rồi, thì lần lượt từ từ vô mượn xác rồi nhảy ra, mượn xác nhảy ra. Tới cuối cùng thì cái mượn xác, cái người mượn xác á, vô thân của bà thầy á, ta nhìn qua bên tôi, nhìn qua tôi là mô Phật, là chào xong rồi nói là ông địa này sao dạo này không có cúng thịt luộc cho ông địa nữa. Trời gì á, mình hỏi ơi luôn, mình nói ủa, ông ở trong kia mà ở ngoài đây cũng là ông luôn hả? Đó gì á. Mà lúc đó thiệt là tôi đâu có, nghiệp sơ nghiệp sát bị về đây mà, bị về nhà luyện Đà La Ni mà, đi nghiên cứu mà, đâu có tiền gì đâu. Một lần đi ra ngoài đường là mẹ phải đưa tiền để đi công việc thôi, chứ tôi không đi chơi. Còn đi chơi với bạn bè nó thấy mình như vậy á, nó lo hết à. Tôi có 2 người bạn thôi, và bây giờ bề trên cũng không cho gặp họ luôn. Ở gần đây thôi, cách đây 30 cây số thôi. Bởi vậy tôi nói từ câu chuyện đó mà suy ra là gì? Ông địa có thể là một cái vị nào đó rất là lớn, chứ không phải là tiểu thần nhỏ đâu. Cho nên mới phân thân như vậy đó. Hầu như chỗ nào cũng có lệnh ông hết sao á. Không hiểu. Trong mấy quán bia ôm cũng thờ ổng luôn. Quên hỏi ổng cái vụ ông có rình người ta. Quên hỏi ổng. Hay lắm, đụng tới là cười hề hề à. Nhưng mà cái lúc mà tôi gặp ở ngoài Phan Rang á, buồn á. Hỏi sao dạo này không có cúng thịt luộc cho địa, cho ông địa nữa. Ủa ông hả? Sao ông nhớ hay vậy? Ông trong kia mà sao quay đây cũng là ông hả? Đâu gì. Rồi hỏi 2-3 câu xong mình nhảy đi à. Nhảy đi xong bà thầy phải tỉnh lại. Mình cũng làm lơ luôn, mình coi như mình không biết gì luôn. Nói tôi nghèo lắm ông địa ơi. Lúc đó ngày xưa mình xưng là con với ổng, bữa nay không xưng vậy nữa. Mình xưng vậy là ổng tổn thọ, ổng tổn phước, ổng ráng chịu, không xưng nữa. Đó thì anh cha đúng phút 38 luôn ta. 38 ông địa, ông địa trứng ghê ta. Đó thì cái đó là những cái câu chuyện tâm linh nhỏ nhỏ để cho mình suy ra là có ông Thượng Đế, có các vị thần này, có các vị tiểu thần này, và nó có những cái quy tắc quy luật chung. Mình thấy trong quá trình nghiên cứu, mình thấy trong thực nghiệm thực tiễn mình thấy, thì mình suy ra là có ông Thượng Đế thiệt, có cõi vô hình thiệt. Cái cõi vô hình đó nó tạo ra tất cả luôn. Chúng ta ngu chúng ta sống, chúng ta cứ tưởng là có chúng ta không à. Là chúng ta muốn làm gì làm. Đừng có nghĩ ai không biết, đừng có nghĩ là trời đất không biết. Trong phim nói tao biết, mày biết, trời biết, đất biết, chứ không ai biết. Những gì mà người ta làm, những việc gì bí mật mà nó xấu xa, chỉ có ta biết ha. Hay là gì? Tao biết, mày biết, trời biết, đất biết, chứ không ai biết. Họ nói được câu đó có nghĩa là họ nói chơi thôi, nhưng mà thật sự ra có trời có đất biết thiệt.
Tại nơi nào cũng có thánh thần người ta quản lý hết. Bởi vì mới suy ra được từ nhiều câu chuyện lắm, chứ không phải riêng những cái chuyện này. Từ những cái chuyện ông địa này, những chuyện ma nhập này, quỷ nhập này, bùa ngải này. Rồi tận mắt mình cũng thấy ma nữa, cũng thấy các hương linh đi vòng vòng nữa. Mình tiếp xúc nhiều thì từ đó mình biết được có cảnh giới vô hình. Có cảnh giới vô hình thì chắc chắn là có ông Thượng Đế rồi. Chắc chắn phải có người cai quản cái thế giới vô hình đó rồi. Thì chắc chắn phải có Thượng Đế. Bởi vì tôi làm cái gì nó cũng có cái bằng chứng hết. Chúng ta không thể nói suông được. Tôi không phải giống như những mấy người kia nói gì là nói suông đâu. Mình phải có chứng thực để mình nói. Chứ không có được căn cứ vào kinh điển. Mình căn cứ vào cái đó là nó chỉ là một hướng thôi. Mình phải căn cứ vào rất nhiều mới được. Trong kinh Pháp Hoa thì thấy Đức Phật thị hiện thần thông ghê gớm luôn. Nhưng mình liệu hỏi là gì? Đức Phật ngày xưa là một Đức Phật, con người lịch sử dị vị, liệu có thần thông hay không? Mình phải đặt ra nhiều câu hỏi. Cái đó trả lời sau. Thật sự là có nhưng mà không có. Cái kinh Đại Thừa là cái kinh gọi là ông Phật ông viết ra, Đức Phật ông viết ra thôi. Ông viết ra rồi ông cho những người khác giảng sâu. Chứ còn trước đó là không có kinh Đại Thừa. Nhưng mà kinh Đại Thừa là có thật. Do ông Thượng Đế ông viết ra. Ông Thượng Đế ông viết ra. Từ những cái chuyện đó mà mình tin vào cái thế giới tâm linh. Tin vào những cái quy luật. Rồi còn những việc khác nữa. Mình thấy giống như là ăn cơm bữa hàng ngày luôn. Thì sao không tin được? Có nhiều ông thầy lên nói theo những cái luận chứng, luận cứ, khoa học biện chứng. Khoa học biện chứng, thực nghiệm. Ma đâu thể đem đi thực nghiệm được. Lấy sao mà thực nghiệm? Sao mà hiểu được? Lúc nào cũng lên nói cái chuyện khoa học kỹ thuật hết. Đừng tin vô mấy ông thầy đó. Nó có cái yếu tố tâm linh thật sự. Và khi tôi nói những câu chuyện này ra thì những người đã từng trải qua, đã từng trải nghiệm thì chắc chắn sẽ tin. Còn những người mà chưa bao giờ gặp cái cảnh này thì chắc không có tin nổi. Không tin nổi. Thì giống như là cái đạo Pháp mà cái phương pháp tôi giảng nghĩa thì mấy tháng nay thì chỉ có những người mà đã trồng cái cội, căn cội Phật Pháp sâu rất là sâu thẳm từ muôn kiếp trước thì mới hiểu được. Có nghĩa là mọi người đã trải nghiệm được cái sự đúng đắn của Phật Pháp xưa nay rồi. Cái thực tướng của nó từ nhiều kiếp rồi. Cho nên tới kiếp này tôi giảng tới đâu là hiểu tới đó. Đôi lúc nó khó hiểu thì coi lại mấy bài cũ thì tự động hiểu. Còn những người chưa bao giờ mà trồng cái căn cội sâu lành với lại Phật Pháp như vậy thì tôi nói ra thì sẽ chửi tôi lại, phản bác. Bởi vậy ha, giống như câu chuyện của tôi nói gì, chỉ có những người đã từng trải nghiệm qua tâm linh thì mới hiểu được tâm linh. Còn những người chưa bao giờ trải qua chỉ là lý thuyết suông thôi và nghe người ta nói thôi là nó không có vững và dao động lắm. Và những gì tôi nói ra có lúc tin có lúc không tin. Rồi đến những cái bài pháp sau này nè, tôi nói hơi nặng, hơi gọi là cao siêu một chút thì vào tỏ ý không hài lòng và nói mình giống như là cái người ngoài hành tinh vậy. Mọi người nếu như mà không có duyên với mình thì mọi người làm ơn đừng có comment những cái lời đó. Mọi người sẽ mang nghiệp. Tôi thì không sao hết. Chỉ lo cho mọi người thôi. Đó là một bằng chứng. Tôi giảng nhiều rồi, tôi nói là chúng ta cần phải có sự trải nghiệm
còn phải có sự trải nghiệm. Sáu nẻo luân hồi này lập ra để cho chúng ta trải nghiệm. Ví dụ chúng ta là Phật, chúng ta phải hiểu về địa ngục là gì. Thì khi chúng ta là chúng sinh, chúng ta phải vô địa ngục thì chúng ta mới hiểu địa ngục là gì chứ. Đó. Khi là Phật thì chúng ta phải hiểu cái cảm giác của những con thú là gì. Thì chúng ta phải đầu thai làm những con thú chúng ta mới biết được chứ. Tất cả chúng ta đều phải trải nghiệm hết. Khi chúng ta thành Phật thì chúng ta phải biết cảm giác của những vị tiên sống hưởng thụ sung sướng là gì chứ. Thì chúng ta phải làm tiên. Đại khái là như vậy. Chúng ta phải trải nghiệm hết, chứ không được lý luận suông. Chúng ta tụng kinh niệm Phật thì không bao giờ chúng ta thành Phật được. Cái đó chỉ là phương tiện hỗ trợ để dẫn dắt chúng ta, chứ chúng ta không bao giờ thành Phật cái kiểu đó được. Chúng ta phải trải nghiệm ngoài thực tế thôi. Chúng ta tụng kinh niệm Phật mà chúng ta thành Phật thì Phật đó là Phật giấy. Phật giấy. Giống như những người tiến sĩ vậy đó. Chứ là lý thuyết không, là tiến sĩ giấy. Hay là mua bằng tiến sĩ thì cũng là tiến sĩ giấy. Chúng ta phải thực hành, thực nghiệm, phải trải nghiệm thì cái Phật đó mới là Phật thiệt. Còn như chúng ta cứ tụng kinh niệm Phật mà trí tuệ chúng ta không có, chúng ta không phát huệ, chúng ta chưa bao giờ có cái cảm giác đó là những chúng sanh này chúng sanh kia, chưa từng có cảm giác trải qua hỉ nộ ái ố. Ví dụ ông Phật, ông phải biết là gì, hỉ nộ ái ố của thế gian nó như thế nào chứ. Ông phải thành người, khi còn là chúng sanh phải trải qua hết. Tất cả đều phải trải qua hết. Cho nên chúng ta phải nhấn mạnh rằng cái chỗ lý thuyết và thực tiễn nó phải đi đôi với nhau, chứ không có tách riêng ra được. Rõ ràng. Lý luận mà không có thực tiễn là lý luận suông, mà thực tiễn mà không có lý luận là thực tiễn gì? Thực tiễn mò hả? Thôi, những câu chuyện về ông Địa tới đây thôi mọi người ha. Rồi xin chào tạm biệt.